Dạ em mời các đội chọn là tập trung lại để đội anh đi thử nhạc tên thực hiện là mấy dung thị cái gì vậy? Tới đội của mình cũng nhớ tới đội mà là gì nào phải chứ chấn áp mọi người rồi bây giờ nói em nói tên khổ ha để kêu anh đặt cái tấm hình trên thương thì với đọc tới đội mà là gì đó chấn thương cháu ngọc núi lên đỉnh là phải núi và cái lần đầu tiên là lần đầu em nghe cái gì gọi dạ bên kia càng năm điểm và bên đây 6 núi này là cho những người thầy tốt tự tin nè để coi tự tin như thế nào dạ để em coi dạ cộng liền 200 điểm cho đội đó được chưa ha dựng lên anh bán cái này kéo xuống anh bán dạ là tiếp qua phía bên tay phải từ đây rồi chưa dán cột ở nhiều bên đây em đó vô sau
Vũ một cái nó bỏ vô. Hello. Hello. Gì đây? Cái nĩa anh nè, cái nĩa ăn mới được. Đưa vô chính giữa xíu. Đúng rồi.
of here. See if you're lucky enough, shall we? Bà đánh á, kinh. Set up slide. Thấy gì chưa? Nướng ngoài hay trong? Nướng trong đây, nướng trong đây. Cái hàng lớn luôn. Rồi đặt lên nè. Mày bỏ mực vô nướng không ta? Hay chút tao bỏ đi, ăn này trước đi. Cái vậy gì? Ui hơi cay lắm.